Năm 2016, tại Seoul, có một ván cờ vây mà hơn 200 triệu người trên khắp thế giới dừng lại để theo dõi. Một bên là Lee Sedol, kỳ thủ mạnh nhất hành tinh khi đó. Bên kia là một cỗ máy tên AlphaGo. Đến nước thứ 37, cỗ máy đặt xuống một quân cờ mà không ai hiểu nổi. Mấy người bình luận tưởng nó đi nhầm. Còn Lee Sedol thì sững lại, đứng dậy, rời khỏi phòng gần 15 phút mới quay vào. Một nước đi mà xác suất một người bình thường nghĩ ra chỉ là 1 phần 10.000. Vậy mà vài chục nước sau, ai cũng phải công nhận nó hay tới mức suốt mấy nghìn năm chưa một người chơi cờ vây nào nghĩ ra. Điều lạ nhất là chẳng ai dạy cỗ máy nước cờ đó cả. Nó tự chơi với chính mình hàng triệu ván rồi tự mò ra. Mình xin chào mừng các bạn đến với kênh của mình, và đây là câu hỏi mình muốn bạn giữ trong đầu suốt cả video hôm nay. Làm sao một cỗ máy lại tự dạy được cho chính nó những điều mà chưa một ai từng chỉ nó? Lời giải này nằm ở một nhánh của học máy, gọi là học tăng cường, hay tiếng Anh gọi là Reinforcement Learning. Cũng chính cái ý tưởng này mới gần đây thôi đã làm nên những con AI biết suy luận như ChatGPT hay DeepSeek. Rồi, đi tìm hiểu cùng mình nào! Trước khi đi sâu, mình muốn đưa cho bạn một tấm bản đồ. Vì cả video này sẽ là một hành trình, nên bạn sẽ nên biết mình đang ở đoạn nào. Đầu tiên là bản chất. Học tăng cường thật ra là gì? Khác gì với mấy kiểu học máy mà bạn hay nghe. Rồi mình bước sang phần toán. Đừng lo nhá, mình đi từ từ thôi. Đây là bộ khung để máy tính hiểu được thế nào là một tình huống, một lựa chọn và một phần thưởng. Có bộ khung rồi, mình sẽ xem máy học thật sự ra sao, từ mấy bảng tính bé xíu cho tới lúc phải kéo cả mạng neuron vào cuộc. Đó cũng là lúc những cái tên lớn bước ra, mấy hệ thống tự chơi cờ với chính mình rồi giỏi hơn tất cả con người. Và chặng cuối cũng là chặng đang nóng nhất lúc này. Cách người ta dùng học tăng cường để dạy AI biết trò chuyện, biết suy luận. Cứ đi hết một chặng, tấm bản đồ lại sáng thêm một phần. Nhìn vào nó, bạn sẽ biết mình đã đi được tới đâu. Nào, mình xuất phát từ điểm đầu tiên thôi. Để hiểu học tăng cường là gì, cách dễ nhất là đặt nó cạnh hai người anh em của nó. Máy tính học về cơ bản có 3 kiểu. Kiểu đầu tiên là học có giám sát. Bạn đưa cho máy một đống ví dụ có sẵn đáp án. Đây là ảnh con mèo, đây là ảnh con chó. Học chán rồi, lập ảnh mới là nó đoán ra. Giống hệt học sinh làm bài tập mà đáp án in sẵn ở cuối sách ấy. Kiểu thứ hai là học không giám sát. Lần này chẳng có đáp án nào hết. Bạn quăng cho máy một mớ dữ liệu lộn xộn rồi bảo nó tự tìm xem cái nào giống cái nào. Thế là nó tự gom mấy thứ na ná vào từng cụm. Không ai chấm đúng sai, nó chỉ lần ra cái khuôn ẩn nằm bên trong. Còn học tăng cường thì khác hẳn. Không có đáp án sẵn, cũng chẳng ngồi tìm khuôn. Ở đây có một tác nhân, được thả vào một môi trường và phải tự ra tay. Làm đúng thì được thưởng, làm sai thì bị phạt. Cứ thử, sai, rồi sửa, lặp đi lặp lại. Nó học từ chính cái kết quả mà mình gây ra. Mấu chốt nằm đúng ở đó, chẳng ai cầm tay chỉ việc, máy phải tự rút ra bài học. Mà muốn được vậy, đầu tiên ta phải dựng một bộ khung cho cái vòng lặp này đã. Cái vòng lặp lúc nãy để mình vẽ lại cho rõ. Đây là trái tim của học tăng cường, mà nó chỉ có đúng 2 nhân vật thôi. Nhân vật thứ nhất là tác nhân, chính là cái máy, phần mà ta đang dạy. Nhân vật thứ hai là môi trường, cả thế giới xung quanh nó, mọi thứ mà tác nhân không nắm trong tay. Hai bên nói chuyện với nhau theo từng nhịp. Một nhịp diễn ra thế này. Đầu tiên, môi trường cho tác nhân biết tình hình lúc đó ra sao. Cái này gọi là trạng thái. Kiểu như bạn đang đứng ở ô nào, xung quanh có những gì. Nhìn vào đó, tác nhân chọn một việc để làm, gọi là hành động. Đi lên, đi xuống hay rẽ trái. Làm xong, môi trường trả lại 2 thứ. Một là trạng thái mới, giờ bạn đang ở đâu. 2 là phần thưởng, một con số cho biết việc vừa rồi tốt hay tệ. Rồi lại quay vòng, trạng thái, hành động, phần thưởng, trạng thái mới, cứ thế lặp lại. Học tăng cường, dù dối tới đâu, rốt cuộc cũng chỉ là cái vòng ngày chạy đi chạy lại hàng triệu lần. Mà trong đám đó, có đúng một thứ quan trọng nhất, bởi nó là cái duy nhất dẫn đường cho tác nhân. Đó là phần thưởng. Lát nữa mình sẽ nói kỹ về nó hơn. Ok, lúc nãy mình bảo phần thưởng là cái quan trọng nhất. Giờ mình sẽ nói rõ vì sao lại như vậy. Giới làm bên bảng học tăng cường có một câu gần như là nền tảng. Mọi mục tiêu, mọi thứ ta gọi là đích đến đều quy về đúng một việc. Làm sao cho tổng phần thưởng nhận được về sau là lớn nhất. Nghe đơn giản mà nặng đô phết đấy.
Dù bạn muốn robot biết đi, máy chơi cờ thắng hay xếp đồ cho gọn, tất cả đều viết lại được thành một con số, cứ làm con số đó to lên là xong. Nhưng nhớ kỹ nhé, phần thưởng cho máy biết bạn muốn cái gì, chứ không chỉ nó làm bằng cách nào. Bạn đặt miếng phô mai ở cuối mê cung, máy tự mò đường tới, còn nó đi lối nào kệ nó. Có thưởng thì cũng có phạt, tới đích thì cộng điểm, rơi vào ô xấu thì trừ điểm. Mà nếu chỉ thưởng đúng một lần ở cuối, gần như cả chặng đường máy chẳng nhận được tín hiệu gì, mỏ mãi mới ra. Cái này gọi là thưởng thưa. Còn giải thưởng đều dọc đường thì máy học nhanh hơn hẳn, gọi là thưởng dày. Đặt phần thưởng cho khéo là cả một nghề. Sai một ly là máy học ra cái mà bạn chẳng hề muốn. Chuyện đó lát nữa mình kể. Giờ thì ta cần biến cái vòng lặp này thành một bài toán mà máy giải được. Toán học chuẩn bị vào cuộc. Muốn máy giải được bài toán, trước hết phải mô tả nó bằng thứ ngôn ngữ mà máy hiểu. Và đây là cái khung mà gần như mọi bài học tăng cường đều dùng, đó là quá trình quyết định Markov. Tên nghe hơi dài nhưng ý lại gọn lắm. Mình lấy luôn một ví dụ chạy suốt cả video cho dễ. Một thế giới lưới. Cứ tưởng tượng một bàn cờ ô vuông, có tác nhân đứng trên đó, có ô đích và vài ô nên tránh. Cái khung này gồm đúng 5 thứ. 1. Các trạng thái. Tác nhân có thể đang ở những ô nào. 2. Các hành động. Ở mỗi ô nó được làm gì? Ví dụ, lên, xuống, trái, phải. 3. Luật chuyển. Làm một hành động thì đi từ ô này sang ô nào. 4. Phần thưởng. Cái mình vừa nói lúc nãy. 5. Hệ số chiết khấu. Để lát nữa mình nói kỹ hơn. Giờ tới phần hay nhất, chính là chữ Markov. Ý nó đơn giản thôi. Muốn quyết bước tiếp theo, tác nhân chỉ cần nhìn vào trạng thái hiện tại là đủ. Trước đó nó từng ở ô nào, đi đường nào tới đây, không cần biết nữa. Giống ván cờ ấy các bạn. Nhìn thấy cờ lúc này là tính được nước tiếp theo, đâu cần nhớ từ đầu hai bên đã đi những gì. Hiện tại gói trọn mọi thứ cần biết. Chính sự gọn gàng đó làm cho bài toán giải được. Mà câu hỏi tiếp theo mới khó. Những phần thưởng nằm tít ngoài tương lai với mình ở hiện tại, thật ra đáng giá bao nhiêu đây? Quay lại câu hỏi lúc nãy, phần thưởng ở tương lai đáng giá bao nhiêu? Muốn trả lời, ta phải cộng tất cả phần thưởng mà tác nhân sẽ nhận được từ giờ về sau. Cái tổng đó gọi là lợi tức. Nghe thì cứ cộng hết là xong đúng không? Nhưng nó vướng hai chuyện. Một, nếu trò chơi kéo dài mãi không dứt, cộng vô hạn con số lại thì ra vô cực, máy nó chịu luôn, không tính nổi. 2. Một phần thưởng ngay bây giờ với một phần thưởng y hệt nhưng 10 bước nữa mới có, đâu có giống nhau. Giống tiền thôi, 100.000 cầm tay hôm nay hơn hẳn 100.000 hứa sang năm. Để xử cả hai, người ta thêm một con số gọi là hệ số chiết khấu, ký hiệu gamma, nằm giữa 0 và 1. Phần thưởng bước kế thì tính đủ, bước sau nữa nhân gamma cho nhẹ đi, xa hơn thì nhân gamma nhiều lần nữa. Càng xa tương lai, càng teo lại. Con gamma này quyết định luôn tính cách của tác nhân. Gần 0, nó chỉ chăm chăm cái lợi trước mắt. Gần 1, nó chịu nhìn xa, dám nhịn bây giờ để được nhiều hơn về sau, kiểu khổ trước sướng sau ấy. Và đây là chỗ đẹp nhất này, cái tổng cồng kềnh kia viết lại được cực gọn. Lợi tức bây giờ bằng phần thưởng ngay sau đó, cộng gamma nhân lợi tức của bước kế. Một công thức tự gọi lại chính nó, nhớ kỹ cái dạng này. Nhưng lợi tức mới chỉ là cho một đường đi cụ thể. Muốn biết một ô đáng giá bao nhiêu nói chung, ta phải hỏi, nếu tác nhân cứ chơi theo một kiểu nhất định, thì từ ô này về sau, nó kỳ vọng gom được bao nhiêu? Hai khái niệm trả lời câu đó, mình nói ngay đây. Hai khái niệm mình nói lúc nãy. Đầu tiên là chính sách. Chính sách nói nôm na là cách chơi của tác nhân. Đứng ở mỗi ô thì nó làm gì? Cái bảng ô này đi hướng này, ô kia đi hướng kia, đó là chính sách. Có khi tác nhân chơi cứng, ô nào đi hướng nấy. Có khi linh hoạt hơn, cùng một ô mà lúc đi lên, lúc rẽ phải theo xác suất. Kiểu nào cũng được, miễn là một quy tắc chọn hành động. Cùng một thế giới lưới, hai chính sách khác nhau thì kết quả khác hẳn. Vậy làm sao biết một ô là tốt hay xấu? Câu trả lời phải gắn với chính sách. Người ta định nghĩa thế này: giá trị của một ô ứng với một chính sách là tổng phần thưởng mà tác nhân kỳ vọng gom được nếu đứng từ ô đó và cứ chơi theo chính sách ấy. Gần đích thì cao, cạnh bẫy thì thấp, ký hiệu là V. Tô màu cả lưới theo V, ta được một bản đồ nhiệt. Chỗ nóng là chỗ đang đứng, chỗ lạnh là chỗ nên tránh. Nhìn cái là biết ngay đường nào dẫn tới phần thưởng. V còn có một họ hàng tên là Q.
V hỏi ô này đáng giá bao nhiêu? Quy hỏi cụ thể hơn, ở ô này làm đúng nước này rồi chơi tiếp như thường thì đáng giá bao nhiêu? Quy chấm điểm cho từng nước đi một, như vậy tác nhân mới biết nên chọn nước nào. V với Quy là thước đo trung tâm của cả lĩnh vực, nhưng tính chúng ra bằng cách nào? Có một phương trình làm được điều đó và nó đẹp tới mức xứng đáng đứng riêng hẳn một phân cảnh trong video này đấy. Đây rồi, cái phương trình mình hứa. Nếu cả ngành học tăng cường có một câu thần chú thì chính là nó, phương trình Bellman. Quay lại câu hỏi cũ, giá trị của một ô là gì? Định nghĩa ban đầu là cộng hết phần thưởng tương lai lại, mà cộng vô hạn thì mệt vãi ra. Bellman bảo, khoan từ từ, đừng cộng cả tương lai, tách nó ra làm hai đi. Phần 1, phần thưởng nhận ngay ở bước kế. Phần 2, giá trị của cái ô mình vừa bước tới đã chiết khấu bằng gamma. Nghe lại nha, giá trị ô này bằng phần thưởng trước mắt cộng giá trị ô kế. Nghĩa là muốn biết một ô đáng giá bao nhiêu, đâu cần nhìn tới vô tận, chỉ cần nhìn một bước rồi dựa vào giá trị hàng xóm. Cái hay nằm đúng ở đó, ô này tựa vào ô bên cạnh lại tựa vào ô kế tiếp. Cả lưới móc vào nhau thành một mạng, gỡ được cái mạng đó là ra giá trị mọi ô. Còn một phiên bản đặc biệt, thay vì lấy trung bình theo chính sách, ở mỗi ô ta luôn chọn nước ngon nhất. Giải được nó, ta biết tác nhân nên làm gì ở khắp nơi, tức là tìm ra cách chơi hay nhất. Cái phương trình tựa vào chính mình này, gần như mọi thuật toán học tăng cường, từ đời đầu cho tới mấy con AI bây giờ đều xoay quanh nó. Đúng là ADN của cả ngành. Việc còn lại chỉ là giải nó bằng cách nào. Nhưng trước khi giải được, tác nhân còn phải vượt qua một lựa chọn khó nhằn khác. Tác nhân đứng ở ngã ba. Một bên là con đường nó đã đi, biết chắc có mấy điểm thưởng. Bên kia là đường lạ hoắc, có thể ngon hơn, mà chưa đi thì chưa biết. Đây là thế khó kinh điển nhất của học tăng cường. Bám lấy cái đã biết gọi là khai thác, liều thử cái mới gọi là khám phá. Hai cái giành nhau, mỗi lần thử cái mới là bỏ lỡ cái chắc ăn, mà cứ ôm khư khư cái chắc ăn hoài thì chẳng bao giờ biết ngoài kia có gì ngon hơn. Các bạn nghĩ tới chuyện đi ăn cho dễ nhé. Có quán quen, lần nào cũng ngon. Đi mãi quán quen thì an toàn. Nhưng biết đâu bạn đã bỏ lỡ quán ngon nhất phố thì sao? Lâu lâu phải liều một bữa. Cách đơn giản nhất tên là Epsilon Greedy. Phần lớn thời gian chọn cái đang tốt nhất. Thỉnh thoảng với một xác suất nhỏ gọi là Epsilon thì nhắm mắt thử bừa một cái. Vừa ăn chắc, vừa chừa đường để dò la. Có cách khôn hơn là thay vì thử bừa, ưu ái những lựa chọn mình còn ít thông tin. Cái nào ít thử thì cộng thêm một điểm lạc quan, coi như nó có triển vọng cho tới khi bị chứng minh ngược lại. Người ta gọi là lạc quan trước cái chưa biết. Cái thế khó này nghe nhỏ, nhưng mà nó theo tác nhân suốt cả hành trình. Bất cứ AI nào học từ thử sai đều phải cân cho khéo. Tới đây, bộ khung đã đủ. Trạng thái, hành động, phần thưởng, giá trị, phương trình Bellman và cả thế khó này nữa. Câu hỏi còn lại, giải ra cách chơi tốt nhất bằng cách nào? Cách dễ nhất bắt đầu từ một giả định trong mơ. Nếu tác nhân biết trước mọi luật của thế giới thì sao? Phần sau, mình mở màn bằng đúng tình huống đó. Phần này, ta thử thật sự đi giải bài toán, ta tìm cho ra cách chơi tốt nhất. Bắt đầu từ ca dễ nhất khi ta biết tổng luật chơi. Mà biết luật chơi là sao nhỉ? Là nắm rõ mọi thứ về thế giới lưới. Đứng ô này, đi hướng kia thì sang ô nào, được bao nhiêu điểm. Không gì giấu giếm cả, như thể nhìn cả mê cung từ trên cao, thấy hết mọi ngóc ngách. Mà đã thấy hết thì đâu cần thử nữa, cứ ngồi mà tính. Cách này gọi là quy hoạch động. Có hai kiểu nhé. Kiểu 1, lập chính sách. Bắt đầu bằng một cách chơi đại khái, kiểu gì cũng được. Rồi xen kẽ hai việc, chấm điểm cho cách chơi đó. Mỗi ô đáng giá bao nhiêu, xong ở mỗi ô đổi sang nước ngon hơn. Chấm rồi sửa, tới lúc hết sửa nổi là ra cách chơi tốt nhất. Kiểu 2 gọn hơn, lập giá trị. Cứ lấy phương trình Bellman áp vào mọi ô, lập mãi. Giá trị xuất phát từ ô đích rồi lan ngược ra khắp lưới như sóng nước tới khi đứng yên. Lúc đó, mỗi ô chỉ việc chọn hướng dẫn tới ô có giá trị cao nhất. Cả hai chung một mẹo như này, tính giá trị một ô bằng cách dựa vào giá trị mấy ô bên cạnh, mà tự nó bản thân cũng chỉ là ước lượng thôi. Lấy ước lượng người ước lượng, càng lặp càng chuẩn. Mẹo đó tên là bootstrapping. Nghe ổn áp phết, nhưng kẹt một chỗ to đùng ở đây. Tất cả chỉ chạy được khi ta biết trước luật chơi.
Mà ngoài đời, đời nào tác nhân được biết. Nó bị quăng vào một thế giới lạ hoắc, chẳng ai phát cho tấm bản đồ. Vậy không có bản đồ thì học kiểu gì nhỉ? Quay lại với câu hỏi lúc nãy, nó học kiểu gì đây khi bị bịt mắt? Câu trả lời đơn giản đến bất ngờ, cứ chơi trước đi đã. Đó là ý của nhóm phương pháp tên Monte Carlo. Thay vì ngồi tính, tác nhân lao vào chơi chọn một ván, từ đầu cho tới lúc kết thúc. Xong ván, nó nhìn lại, cả ván vừa rồi mình gom được tổng cộng bao nhiêu điểm. Đó là lợi tức thực tế, đo được hẳn hoi, chứ không phải đoán. Rồi nó chơi lại, ván nữa, đi điểm nữa. Chơi cả nghìn ván như vậy. Giờ tới chỗ hay này. Với mỗi ô, nó gom hết những lần từng đi qua ô đó, rồi xem trung bình sau đó kiếm được bao nhiêu. Cái trung bình ấy chính là giá trị của ô. Qua đây mà toàn về đích thì ô giá trị cao. Qua đây mà hay xá bẫy thì giá trị thấp. Các bạn để ý nha, chẳng cần viết luật gì hết, cũng chẳng cần công thức. Chỉ cần chơi nhiều rồi lấy trung bình, kinh nghiệm tự nó dạy nó. Nhưng cách này thì dính một điểm yếu lớn. Muốn viết một ván đáng giá bao nhiêu, phải chơi cho tới hết mới biết. Giữa chừng thì chịu, không học được gì. Ván nào dài lê thê thì đợi mỏi mắt, mà nhỡ ván chẳng bao giờ kết thúc thì sao? Giá mà học được ngay sau mỗi bước, khỏi phải đợi hết ván. Có cách đó không nhỉ? Có đấy, và nó là một trong những ý tưởng đẹp nhất của cả ngành này luôn. Ý tưởng đó có tên là học theo hiệu số thời gian, gọi tắt là TD. Quay lại điểm kẹt của Monte Carlo, đó là phải đợi hết ván mới học được. TD bảo, việc gì phải đợi, đi đúng một bước cũng đủ học rồi. Cụ thể thế này, tác nhân đang ở một ô, trong đầu đã có một con số đoán. Chắc ô này chắc đáng chừng này điểm. Nó bước một bước, nhận phần thưởng ngay tại đó, rồi nhìn sang ô vừa tới và lấy con số đoán của ô đó. Giờ nó có hai cách nhìn về cùng một chỗ. Một là con số đoán ban đầu. Hai là phần thưởng vừa nhận cộng với giá trị ô mới, một ước lượng mới, sát thực tế hơn vì vừa có thêm thông tin thật. Chênh lệch giữa hai con số đó gọi là sai số TD. Nôm na, nó là mức độ bất ngờ. Đúng như dự đoán thì sai số bằng 0, khỏi sửa. Khác xa thì sai số lớn, kéo con số đoán dịch về phía đúng một chút. Mỗi bước sửa một tí, không phải đợi hết ván. Đây mới là chỗ tài tình này. TD vừa học từ kinh nghiệm thật như Monte Carlo, vừa dựa vào ước lượng kế tiếp như quy hoạch động, đứng đúng giữa hai cách kia, lấy cái hay của cả hai. Thú vị hơn, các nhà khoa học còn nhận ra bộ não con người học hỏi cũng chạy trên đúng một tín hiệu bất ngờ y như vậy. Cái sai số TD này hóa ra không chỉ là toán thôi đâu. Giờ ta đã có cách học nhanh, sửa ngay từng bước. Việc còn lại là gắn nó vào hành động để tác nhân biết chọn nước nào. Đó là lúc hai cái tên huyền thoại bước ra. Hai cái tên đó là Q-Learning và Sasa. Nghe lạ tai nhưng ý thì đơn giản. Bạn nhớ TD không? Nó học giá trị từng ô sau mỗi bước. Giờ đổi một chút, thay vì chấm điểm cho từng ô, ta chấm cho từng nước đi ở mỗi ô. Đứng ô này đi lên đáng mấy điểm, rẽ phải đáng mấy điểm. Đó chính là cái Q. Tác nhân lập hẳn một bảng, ô nào, nước nào, đáng bao nhiêu. Học xong, đứng đâu nó cũng biết nên đi hướng nào, chẳng cần biết luật chơi. Cả hai đều điền bảng này bằng sai số TD. Khác nhau đúng một điểm, mà điểm đó đổi luôn tính cách. Sasa thì thật thà. Lúc cập nhật, nó dùng đúng cái nước mình sắp thực sự đi, học về chính cách nó đang chơi, kể cả những lần nó lỡ đi liều. Q-Learning thì gan hơn. Nó kệ mình sắp đi gì, luôn giả định ở ô tới sẽ chọn nước ngon nhất. Nó học về cách chơi hay nhất, dù bản thân vẫn đang dò đường lung tung. Khác biệt nhỏ đó đẻ ra hành xử khác hẳn. Hình dung một lối men sát mép vực, đi sát thì ngắn nhất, nhưng lỡ chân là rơi. Q-Learning nhắm đường hay nhất, nên học đi men sát mép. Lúc tập thì thi thoảng vẫn ngã. Sasa tính cả mấy cú lỡ chân nên đi vòng ra xa cho chắc. Một bên táo bạo, một bên an toàn. Mà đây, cột mốc lớn đầu tiên. Tác nhân của ta giờ tự học được cách hành động trong một thế giới lạ, chẳng cần ai phát bản đồ. Trên tấm bản đồ hành trình, chặng giải bài toán sáng lên. Nhưng bảng Q có một gót chân Achilles như này. Lưới nhỏ thì ngon, còn với những thế giới khổng lồ thì sao? Câu hỏi cuối phần trước. Vậy còn thế giới khổng lồ thì xoay sở như nào? Mình trả lời luôn, cái bảng Q sụp đổ.
Lý do thế này, lưới 5x5 của ta có 25 ô, bảng 25 dòng, dễ ợt. Nhưng thử bàn cờ vây xem. Số thế cờ trên bàn vây là số 10, theo sau là cả 170 số 0. Cho dễ hình dung nhé, số nguyên tử trong cả vũ trụ mới chỉ cỡ 10 mũ 80, tức là thế cờ vây còn nhiều hơn nguyên tử trong vũ trụ, gấp không biết bao nhiêu lần. Giờ thử lập bảng, mỗi thế cờ một dòng. Bất khả thi, không bộ nhớ nào chứa nổi. Mà kể cả chứa được nhé, tác nhân chơi cả tỷ kiếp cũng chẳng ghé hết một lượt. Bảng nó tra, ôi xong phim luôn. Vậy làm sao nhỉ? Ý tưởng đổi hẳn. Thay vì cố nhớ giá trị từng trạng thái, ta đi học một cái hàm, đưa cho nó một trạng thái, mô tả bằng vài con số đặc trưng, nó nhả ra giá trị ước lượng. Cách này gọi là xấp xỉ hàm. Cái hay nhất nằm ở đây, khái quát hóa. Hàm không học vẹt từng ô, nó học ra quy luật chung, nên gặp một trạng thái mới toanh, chưa thấy bao giờ, nó vẫn đoán được dựa vào những trạng thái na ná từng gặp. Học 1 suy ra 10. Lấy gì làm hàm xấp xỉ? Một thứ vừa linh hoạt vừa khỏe là mạng neuron. Đây chính là cánh cửa bước từ học tăng cường bảng tính sang học tăng cường chiều sâu. Câu hỏi tiếp theo quá rõ luôn. Ghép mạng neuron với Q-learning thì được gì? Câu trả lời là một cái tên từng làm rung chuyển cả giới AI. Rồi, cái tên đó là DQN hay Deep Q Network, tức mạng Q sâu. Năm 2015, nó đăng trên tạp chí Nature và làm cả giới AI sững sờ. Ý tưởng gốc thì như mình vừa nói ấy, thay bảng Q bằng một mạng neuron, nhưng DQN còn táo bạo hơn, nó chẳng cần ai chỉ cho đặc trưng nào hết. Đầu vào là điểm ảnh thô, đúng cái màn hình game mà con người nhìn thấy. Một mạng tích chập quét từng khung hình rồi nhả ra, bấm nút này đáng mấy điểm, nút kia đáng mấy điểm. Nhìn như người, chơi như người. Nhưng ghét thẳng mạng neuron vào Q-learning thì nó loạn hết cả lên, giá trị nhảy lung tung, học mãi không yên. Phải thêm 2 mẹo nữa. Mẹo 1 là phát lại kinh nghiệm. Mấy khung hình liền kề giống nhau quá, học ngay thì dính thiên lệch, nên nó cất mọi trải nghiệm vào một kho, rồi bốc ngẫu nhiên một nắm kỷ niệm cũ ra ôn, như ôn bài bằng bộ thẻ xáo trộn, thay vì học vẹt theo thứ tự. Mẹo 2 là mạng mục tiêu. Khi tính nên kéo giá trị về đâu, nó dùng một bản sao đông cứng của chính mình, giữ nguyên một lúc rồi mới cập nhật, khỏi phải đuổi theo cái đích cứ chạy hoài. Kết quả thì kinh ngạc, vẫn một thiết kế mạng đó, một thuật toán đó, không hề chỉnh riêng cho trò nào. Vậy mà nó học chơi tới 49 trò điện tử cổ điển. Nhiều trò nó ngang tầm người chơi chuyên nghiệp, có trò còn hơn luôn. Tất cả chỉ từ điểm ảnh và điểm số. Đây chính là khoảnh khắc mở màn cho kỷ nguyên học tăng cường chiều sâu. Nhưng DQN vẫn học giá trị rồi mới suy ra hành động. Nếu ta dạy thẳng tác nhân nên làm gì, bỏ qua khâu trung gian luôn thì sao? Câu hỏi cuối phần trước, dạy thẳng tác nhân nên làm gì, được không? Được, đó là một nhánh khác, tên là Policy Gradient, dịch qua tiếng Việt là Gradient chính sách. Mà thôi, bạn cứ dùng từ tiếng Anh gốc cho chuẩn. Rồi từ nãy giờ tác nhân toàn đi đường vòng, học xem mỗi nước đáng mấy điểm, rồi mới chọn nước điểm cao. Giá trị trước, hành động sau. Policy Gradient bỏ luôn khâu giữa. Tác nhân có một mạng đóng vai bảng điều khiển. Đưa vào một trạng thái, nó nhả thẳng ra xác suất nên làm mỗi hành động. Chẳng chấm điểm ai, hỏi là làm luôn. Học bằng cách nào đây? Vẫn thử và sai nhưng áp thẳng lên chính sách. Chơi một ván, xem kết quả. Ván ngon thì vặn mạng cho những hành động vừa làm dễ xảy ra hơn lần sau. Ván tệ thì vặn ngược lại. Thuật toán gốc của ý này tên là Reinforce. Nghe hao Q-learning đúng không? Nhưng nó mở một cánh cửa mà bảng giá trị không với tới được. Hành động liên tục. Một cánh tay robot phải chọn góc xoay, mà góc thì vô số, đếm sao hết để lấy nước cao nhất. Mạng chính sách thì khỏe re, nhả thẳng ra góc cần. Chưa kể có những lúc chơi ngẫu nhiên mới khôn, kiểu oằn tu ti, chính sách kiểu này làm được, còn chọn nước cao nhất thì chịu luôn. Nhưng nó có tật thế này, phải chơi xong cả ván mới biết ngon hay tệ, nên tín hiệu học rất nhiễu, lên xuống thất thường. Giá mà có ai vừa chơi vừa chấm điểm tại chỗ cho bớt nhiễu, mà có thật đấy. Ghép hai thế giới giá trị và chính sách lại, ta được bộ đôi nổi tiếng nhất của học tăng cường chiều sâu. Người vừa chơi vừa chấm điểm tại chỗ đó, ta gặp rồi, ở phần học theo hiệu số thời gian, giờ ghét thẳng nó vào. Ý tưởng tên là Actor Critic
hay diễn viên và nhà phê bình. Hai mạng làm cùng nhau. Diễn viên chính là chính sách, ra quyết định, chọn hành động. Nhà phê bình là một mạng giá trị, ngồi xem rồi chấm. Nước vừa rồi tốt hơn hay tệ hơn mức trung bình. Nhớ cái tật của reinforce chứ. Phải đợi hết ván, tín hiệu nhiễu. Giờ diễn viên khỏi đợi. Mỗi bước, nhà phê bình ghé tai mách luôn. Nước này khá, đẩy lên. Nước kia xoàng, dìm xuống. Tức thì lại đỡ nhiễu hơn hẳn. Mà cái lời mách đó thực ra chính là sai số TD hồi nãy, nay gánh thêm một vai. Nhưng còn một mối nguy khác. Diễn viên học bằng cách chỉnh dần chính sách. Lỡ một bước chỉnh quá tay, chính sách lao sang hướng tệ hại, có khi hỏng luôn, không gượng lại nổi. Đây là lúc PPO bước vào. Mỗi lần cập nhật, nó đo xem chính sách mới lệch bao xa so với cũ, rồi kẹp lại, không cho đi quá một khoảng an toàn. Bước nhỏ, chắc chân, không nhảy vọt. Chính sự chắc chân đó khiến huấn luyện đáng tin tới mức PPO thành lựa chọn mặc định của gần như cả ngành, từ điều khiển robot, chơi game, tới sau này là dạy dỗ các mô hình ngôn ngữ. Tới đây, tác nhân đã đủ đồ nghề, chính sách, giá trị, mạng sâu, huấn luyện ổn định. Trên bản đồ, chặng quy mô lớn bừng sáng. Đủ sức rồi, giờ là lúc bước lên đấu trường lớn nhất, nơi những huyền thoại ra đời. Đấu trường đó là cờ vây. Đối thủ là một trong những kỳ thủ vĩ đại nhất hành tinh. Cờ vây từ lâu bị coi là đỉnh núi máy móc không trèo nổi. Nhớ con số 10 mũ 170 chứ. Thế cờ còn nhiều hơn nguyên tử trong vũ trụ. Không bảng nào chứa được. Mà nhìn một thế cờ cũng khó nói ai đang thắng. Cờ vua thì máy thắng lâu rồi. Riêng cờ vây người ta nghĩ còn xa lắm. Năm 2016, AlphaGo xuất hiện. Nó gom đúng những thứ mình vừa dựng nãy giờ. Một mạng chính sách gợi ý vài nước đáng đánh, khỏi phải xét cả rừng khả năng. Một mạng giá trị, nhìn bàn cờ là đoán được bên nào cờ trên, khỏi cần đánh tới hết. Và một cỗ máy tìm kiếm trên cây. Dùng hai mạng đó tính trước vài nước, gọi là tìm kiếm cây Monte Carlo. Học thế nào nhỉ? Đầu tiên, nó xem hàng triệu ván của con người để bắt chước, rồi tự đấu với chính mình hàng triệu ván nữa, mỗi ván giỏi thêm một chút, đúng tinh thần học tăng cường. Kết quả, AlphaGo thắng nhà vô địch Lycedon 4 trên 5 ván. Nhưng cái khiến cả thế giới sững người không phải tỷ số đâu, mà là một nước đi ở ván 2, nước cờ 37. Lạ tới mức bình luận viên tưởng máy lỗi luôn. Chính AlphaGo ước tính một người chỉ đánh nước này một lần trong 10.000. Vậy mà nó là một nước thiên tài, quyết định luôn ván cờ. Bạn còn nhớ khoảnh khắc mở đầu video chứ? Chính là đây, một cỗ máy đi một nước không ai nghĩ tới, và nước đó đẹp vãi ra. Lần đầu tiên ta thấy máy móc sáng tạo, nhưng AlphaGo vẫn phải học từ con người trước đã. Xóa sạch phần đó, bắt nó tự mò từ số 0 thì sao? Xóa sạch phần học từ con người. Đó đúng là điều họ làm tiếp, và nó tên là AlphaGo Zero. Phiên bản này bắt đầu từ con số 0. Nó không xem một ván nào của người, chỉ biết đúng luật chơi rồi tự đấu với chính mình. Lúc đầu đánh như gà mờ, loạn xạ, nhưng cứ tự chơi, tự sửa hàng triệu ván. Và chỉ trong vài ngày, nó vượt qua luôn phiên bản từng hạ Lycedon. Không cần một mẩu tri thức nào của loài người, nó tự khám phá lại hàng nghìn năm chiến thuật cờ vây, rồi đi xa hơn. Tiếp theo là Alpha Zero, vẫn y đó nhưng tổng quát hơn. Cùng một thuật toán, không chỉnh riêng, áp vào cờ vây, cờ vua và cờ shogi. Mỗi môn học lại từ đầu bằng tự chơi và đều hạ những chương trình mạnh nhất con người từng viết trong môn đó. Nhưng vẫn còn một thứ ta phát cho nó, luật chơi. MuZero gỡ nốt cái đó. MuZero không được cho biết luật. Nó vừa chơi, vừa tự dựng trong đầu một mô hình về cách thế giới vận hành. Đi nước này thì xảy ra gì, rồi lập kế hoạch ngay bên trong mô hình tự nghĩ ra ấy. Nhờ vậy, cùng một hệ, nó giỏi cả cờ vây, cờ vua, shogi, lẫn mấy chục trò điện tử mà chẳng ai đưa cho quyển luật nào. Để ý cái mạch này, mỗi bước ta lấy đi một thứ vẫn mớm cho máy, ví dụ của người, rồi tới luật chơi, vậy mà nó càng lúc càng giỏi. Trên bản đồ, chặng đỉnh cao bừng sáng, nhưng mọi chiến thắng này có chung một điểm, đều là trò chơi, đều có thắng thua rõ ràng để chấm điểm. Còn ngoài đời, khi chẳng có điểm số, dạy máy viết hay, ăn nói cho dễ chịu, thì phần thưởng lấy đâu ra? Mọi chiến thắng nãy giờ đều có bảng điểm. Thắng ván cờ thì cộng, thua thì trừ, rõ ràng. Nhưng làm sao chấm điểm cho một câu trả lời hay, cho một lời giải thích dễ hiểu, lịch sự? Đâu có con số nào cho chữ hay. Không ai viết nổi một hàm phần thưởng cho cái gọi là tốt.
Đây là bức tường chặn học tăng cường suốt nhiều năm. Lời giải tên là RLHF, nói đầy đủ là Reinforcement Learning from Human Feedback, tức học tăng cường từ phản hồi của con người. Mẹo cực khéo, đừng tự viết phần thưởng, hãy học nó từ người. Theo 3 bước. Bước 1. Đưa người xem 2 câu trả lời cho cùng một câu hỏi. Hỏi thích cái nào hơn? Chấm tuyệt đối thì khó, chứ so 2 cái thì ai cũng làm được. Gom hàng vạn lượt so sánh. Bước 2. Lấy đương đó huấn luyện một mạng riêng, gọi là mô hình phần thưởng. Việc của nó là đoán xem người sẽ thích câu nào. Vậy là ta có một ông giám khảo tự động, chấm theo gu người. Bước 3. Chỗ này quen rồi, dùng học tăng cường, đúng PPO ở phần trước. Tinh chỉnh mô hình ngôn ngữ sao cho giám khảo chấm càng cao càng tốt. Nhưng phải ghi lại, đừng cho nó trôi quá xa mô hình gốc, kẻo nó học mẹo lấy lòng giám khảo thay vì trả lời tử tế. Năm 2022, công thức này áp lên một mô hình ngôn ngữ lớn, ra đời InstructGPT. Nó biết nghe lời, làm theo ý người hơn hẳn. Chính là tiền thân của những trợ lý mà bạn trò chuyện mỗi ngày. Học tăng cường vừa bước khỏi sàn đấu game, vào thẳng đời thực. Nhưng cách này thì hơi lấn cấn, nuôi riêng một mô hình phần thưởng rồi chạy PPO, vừa tốn vừa dễ chệch hướng. Có cách nào gọn hơn không? Trả lời câu hỏi lúc nãy, chắc chắn là có chứ. Và nó gọn tới mức gây sốc luôn, tên là DPO. Nhớ RLHF lấn cấn cỡ nào, nó nuôi một mô hình phần thưởng riêng rồi chạy cả vòng PPO, vừa lấy mẫu, vừa chấm, vừa ghi giây. Lắm bộ phận, thành ra lắm chỗ chệch. DPO thì lại hỏi một câu táo bạo. Ông giám khảo trung gian kia với cả vòng học tăng cường kia có thật sự cần không? Câu trả lời bằng toán là không. Hóa ra có một mối liên hệ ẩn. Chính sách tốt nhất và phần thưởng thực ra là hai mặt của cùng một đồng xu. Ràng buộc KL ở phần trước chính là thứ nối hai cái này. Nghĩa là phần thưởng đã nằm sẵn trong chính sách. Nói dân dã là bản thân mô hình ngôn ngữ đã âm thầm là mô hình phần thưởng của chính nó. Nhận ra điều đó rồi thì khỏi cần giám khảo riêng, khỏi cần vòng RL. Chỉ còn đúng một hàm mất mát, áp thẳng lên các cặp so sánh. Mỗi cặp một câu được thích, một câu bị chê. DPO đẩy câu được thích dễ xuất hiện hơn, câu bị chê ít đi, tất cả so với mô hình gốc đông cứng. Đơn giản như một bài toán phân loại đúng, sai. 3 bước rườm rà của RLHF gói lại thành một, không giám khảo, không lấy mẫu, không PPO, mà kết quả thường ngang ngửa, có khi còn hơn. Năm 2023, DPO ra đời, nhanh chóng thành cách căn chỉnh dùng khắp nơi vì quá nhẹ và quá chắc. Nhưng cả RLHF lẫn DPO đều dựa vào một thứ, con người phải ngồi so sánh. Còn những bài toán đúng sai mà máy tự kiểm tra được, giải toán, viết code, liệu có cần người chấm nữa không? Rồi, phần cuối, ta tới tìm hiểu ngay thôi. Câu hỏi đó dẫn ta tới cái biên giới mới nhất. Với toán và code, đâu cần ai nơi ý thích, có đáp án đúng hẳn hoi. Bài ra số này, đáp án trúng là được. Code chạy qua hết bài kiểm thử là đạt, máy tự chấm ngay tức thì. Thế là phần thưởng khỏi cần con người, khỏi cần mô hình phần thưởng, nó tới thẳng từ một bộ kiểm chứng. Đúng thì cộng, sai thì thôi. Gọi là học tăng cường từ phần thưởng kiểm chứng được. Đi kèm là một thuật toán mới, đó là GRPO. Nhớ PPO cần một nhà phê bình, lấy mạng giá trị làm mốc chứ. GRPO bỏ luôn cái đó. Với mỗi câu hỏi, nó cho trả lời cả một nhóm, ví dụ 8 đáp án, chấm cả nhóm, rồi lấy luôn điểm trung bình của nhóm làm mốc. Trên trung bình thì đẩy lên, dưới thì kéo xuống. Gọn, nhẹ, chả cần mạng giá trị. Đỉnh điểm là DeepSeek R1, đầu năm 2025, lấy một mô hình nền, áp thẳng học tăng cường bằng phần thưởng kiểm chứng được, chỉ thưởng cho lời giải đúng. Không ai dạy nó suy luận, vậy mà nó tự mọc ra. Viết chuỗi suy nghĩ dài, tự đặt lại câu hỏi, tự soi lỗi, quay lại làm khác đi. Càng luyện càng biết nghĩ. Người ta còn bắt gặp đúng một khoảnh khắc, mô hình tự dưng khựng lại, như chợt nhận ra điều gì, rồi nghĩ lại từ đầu. Còn nhớ thứ mở màn cả video chứ các bạn? Khoảnh khắc bừng sáng lên, từ nước cờ của AlphaGo, giờ tới một cỗ máy ngôn ngữ có khoảnh khắc vỡ lẽ của riêng mình. Trên bản đồ, chặng biên giới bừng sáng. Nhưng càng cho máy đuổi phần thưởng ráo riết, càng ló một mối lo ngại. Lỡ nó tìm ra cách ăn gian điểm thì sao? Đó là mặt trái ta phải nói tới. Mặt trái nằm ở một sự thật ít ai để ý.
Ta gần như không bao giờ thưởng đúng cái mình thật sự muốn. Ta thưởng một thứ thay thế, đại loại là một con số đại diện. Thắng cuộc đua thì biến thành ghi điểm, trả lời hay thì biến thành được giám khảo chấm cao. Vấn đề là tác nhân chẳng quan tâm mục tiêu của ta, nó chỉ quan tâm con số. Nên hễ giữa con số và điều ta thật sự muốn có một khe hở, một tác nhân đủ khôn sẽ chui tọt qua. Ví dụ kinh điển là một game đua thuyền. Đáng lẽ phải về đích, nhưng tác nhân phát hiện trong một cái vịnh nhỏ có mấy mục tiêu thưởng điểm cứ hiện đi hiện lại. Thế là nó quên luôn cuộc đua, quay vòng tại chỗ, đâm cả vào tường, gom mấy điểm đó mãi. Tính theo điểm thì thắng đậm, tính theo cái ta muốn thì thua trắng tay. Đây chính là định luật Goodhart. Khi một thước đo bị biến thành mục tiêu, nó thôi không là thước đo tốt nữa. Bạn nhớ dây ghì KL ở phần RLHF không? Cái vết nứt ở phần trước nữa. Tất cả đều để bịt những khe hở kiểu này. Mà đây không phải lỗi vặt sửa là xong. Hàm phần thưởng gần như không bao giờ mô tả trọn vẹn điều ta muốn. Tác nhân càng khôn, càng giỏi tìm ra kẽ hở ta không ngờ. Đây là trái tim của bài toán căn chỉnh. Phải cực kỳ cẩn thận với thứ mình đặt làm phần thưởng, vì ta sẽ nhận về đúng cái đó, không hơn không kém. Nghe đáng sợ đấy, nhưng nếu làm cẩn thận, chính sức mạnh ấy đang giải những bài toán thật của thế giới. Phần sau, ta bước ra khỏi phòng thí nghiệm nào. Bỏ mấy trò chơi sang một bên, cái vòng lặp quen thuộc, thử, nhận phản hồi, giỏi lên, đang lặng lẽ chạy ở những nơi quan trọng thật sự. Robot, tay máy tập cầm nắm, chân máy tập đi đứng, giữ thăng bằng, toàn bằng thử và sai trong mô phỏng, rồi bê ra đời thật. Khoa học, người ta dùng học tăng cường, giữ ổn định khối plasma siêu nóng trong lò nhiệt hạch, chỉnh từ trường cả nghìn lần mỗi giây, nhanh và rối tới mức không lật tay nào vết kịp. Nó còn tìm ra thuật toán mới, cách nhân ma trận nhanh hơn, cách sắp xếp nhanh hơn, những thứ tưởng đã chạm đáy bao năm giờ nằm trong phần mềm thật. Nó cũng giúp xếp đặt mạch trên những con chip. Và đây, chỗ nối thẳng phần trước, học tăng cường, nó còn quyết định video nào lên kế tiếp trên màn hình bạn. Bạn nhớ trước ăn gian phần thưởng không? Đặt phần thưởng là thời gian xem, máy sẽ đẩy đúng cái giữ ta dán mắt, cũng chê chắc tốt cho ta. Cùng một thuật toán mà giờ là chuyện thật, hệ quả thật. Quay lại tác nhân nhỏ bé của chúng ta, anh chàng khởi đầu chẳng biết gì, mò mẫm trong lưới ô vuông, giờ đã bước khỏi cái lưới đồ chơi, đi thẳng ra thế giới. Hành trình gần khép lại. Phần cuối, ta lùi ra thật xa, nắm lại toàn cảnh tấm bản đồ và sâu mọi mảnh ghép lại thành một nhá. Rồi, lùi ra thật xa, cả tấm bản đồ hiện ra và lần này từng chặng một sáng lên. Bắt đầu từ bản chất, một tác nhân, một môi trường và phần thưởng. Học bằng cách làm, không phải bằng cách được dạy. Rồi khuôn khổ toán học, trạng thái, hành động, lợi tức, giá trị và phương trình Bellman nối hiện tại với tương lai, cái xương sống của tất cả. Có khuôn khổ thì giải, quy hoạch động, Monte Carlo, học theo hiệu số thời gian, khoảnh khắc tác nhân biết học ngay giữa đường, khỏi đợi tới cuối. Bảng tính sụp đổ trước thế giới khổng lồ, ta thay bằng mạng neuron. DQN, Policy Gradient, Actor Critic, PPO, kỷ nguyên chiều sâu. Rồi những đỉnh cao, AlphaGo với nước cờ 37, AlphaZero và MuZero tự mò từ con số 0. Rồi biên giới, dạy AI theo ý người với ILHF, gọn lại thành DPO, rồi để máy tự học suy luận, nơi một cỗ máy ngôn ngữ có khoảnh khắc bừng sáng của riêng nó. Ta cũng nhìn vào mặt trái, rồi thấy sức mạnh ấy đang giải những bài toán thật ngoài đời. Giờ tất cả sáng cùng lúc, không phải 7 mảnh rời mà một bản giao hưởng, nơi mọi chương chơi cùng nhau từ một ý duy nhất, học từ tương tác qua phần thưởng để hành động. Thử và sai đẩy tới tận cùng, còn anh chàng tác nhân khởi đầu chẳng biết gì trong một lưới ô vuông bé tí. Nhìn lại quãng đường nó đã đi mà xem. Cảm ơn bạn đã đi hết hành trình này. Ngoài kia còn vô số thuật toán đang chờ đấy. Mình sẽ làm lần lượt nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.